Hello anh em, sau 2 ngày chạy deadline thì nay Shop Game tôi lại có thời gian tổng hợp game cho anh em rồi đây. Mà hỏi thật, anh em có tự tin vào nhân phẩm của mình không? Hay nói đúng hơn là anh em có tin vào mấy trò may rủi hay không ấy? Chưa nói đến mặn như đỏ đen tài xỉu, đơn giản chỉ là những sự may mắn ngẫu nhiên hàng ngày. Nếu có thì hãy cùng Shop Game đi thử vận may với top 10 tựa game gacha quay là người ngày hôm nay nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Anh em thân mến, mặc dù trên thị trường hiện nay có khá nhiều tựa game waifu không kém phải hấp dẫn, nhưng Blue Archive vẫn là một cái tên rất đáng chú ý. Vào game, anh em sẽ hóa thân thành một cố vấn viên trong một tổ chức có tên gọi Câu lạc bộ điều tra liên bang. Lối chơi của game khá đơn giản so với nhiều tựa game chiến thuật khác. Với góc nhìn từ trên xuống, anh em sẽ sắp xếp vị trí cho các nữ sinh nhằm xây dựng một đội hình gồm 4 người để thực hiện nhiệm vụ. Đặc biệt là anh em không cần thao tác nhiều, vì trong lúc nhiệm vụ đang được tiến hành, các nữ sinh sẽ tự mình ngắm bắn. Việc của anh em chỉ đơn giản là kích hoạt các kỹ năng ultimate của các nhân vật. Rất rảnh rỗi nhỉ. Tựa game sở hữu phần đồ họa phong cách anime với các tạo hình nhân vật dễ thương bắt mắt. Như anh em cũng biết, Blue Archive kiếm tiền bằng phương thức gacha. Tuy nhiên, tỷ lệ gacha ra nhân vật cao cấp 3 sao của tựa game này khá là cao so với nhiều tựa game khác. Hiện tại thì Blue Archive đang bị chặn IP của Việt Nam, nhưng anh em hoàn toàn vẫn có thể tải game thông qua TapTap hoặc fake IP. Reverse 1999 là một tựa game mobile thuộc thể loại nhập vai chiến thuật. Game sở hữu một câu chuyện có chiều sâu và được lấy bối cảnh là thế kỷ 20 tại châu Âu. Cụ thể là vào năm 1999, khi nhân loại đang chuẩn bị bước sang kỷ nguyên mới thì một cơn bão kỳ lạ đã xuất hiện và đưa mọi thứ trở về với những năm 1920. Sự kiện này được gọi là Reverse. Nền đồ họa của game phải nói là vô cùng ấn tượng và thu hút. Tuy chỉ sở hữu nền đồ họa 2D được xây dựng theo phong cách anime độc đáo, đến với Reverse 1999, người chơi còn được cảm nhận vẻ đẹp cổ điển của châu Âu vào thế kỷ 20. Ngoài ra, mỗi nhân vật xuất hiện trong game đều được lồng tiếng riêng biệt. Điều này không chỉ tăng thêm tính trải nghiệm ở trong game mà còn giúp người chơi cảm nhận tốt hơn về câu chuyện của game thông qua lời thoại của từng nhân vật. Reverse 1999 sở hữu lối chơi không quá phức tạp và dễ tiếp cận với người chơi. Game còn đề cao tính trải nghiệm của người chơi với một câu chuyện thực sự có chiều sâu và phải nói rằng là rất đáng để các anh em tìm hiểu và khám phá. Tiếp tục với cái tên Dragonet 2 Evolution là tựa game MMORPG do Level Infinite phát hành đa nền tảng. Đây là phần tiếp theo của Dragonet Online. Lấy bối cảnh vùng đất lục địa Altair, ở đây anh em sẽ phải hoàn thành một loạt các nhiệm vụ khó khăn để ngăn chặn sự sụp đổ của thế giới. Game sở hữu đồ họa 3D với tạo hình nhân vật mang hơi hướng chibi. Phải đánh giá tựa game này ở mức xuất sắc do có sự chăm chút từ khi chỉ mới là ý tưởng ở trên giấy. Âm thanh của game khá là vui nhộn, mang đến cảm giác thoải mái, tự do, phóng khoáng. Bên cạnh 4 lớp nhân vật cơ bản để lựa chọn, anh em còn có thể mở ra hơn 32 tùy chọn và nâng cấp khác nhau, tha hồ biến hóa và định hướng phong cách chiến đấu của nhân vật theo sở thích cá nhân. Hiện tại thì game chưa thể tải trên CH Play của Việt Nam, nên anh em fake IP để tải game ở trên cả Android và iOS. Cái tên tiếp theo là một tựa game có giá 6.000 đồng, Evertale. Đây là một tựa game mang đậm chất phiêu lưu và chiến thuật, đưa anh em hòa mình vào một thế giới giả tưởng đầy rẫy những quái vật bí ẩn. Lối chơi của Evertale khá là tương đồng với người tiền bối của mình, đó là Pokemon. Nhiệm vụ của anh em là đi thu phục, săn bắt và nuôi dưỡng những con thú ở trong thế giới rộng lớn Eden. Game có cơ chế chơi theo lượt nên việc quan trọng anh em cần phải làm chính là vắt óc suy nghĩ, tính toán để có chiến thuật tốt nhất, sử dụng ít quân nhất nhưng vẫn giành chiến thắng. Chứ mà đánh bừa phứa, thích con nào quất con đấy thì sẽ khá là tốn sức đấy. Cho nhiều anh em chưa biết thì tựa game Evertale do Zigzag Game phát hành và là một studio đến từ Nhật Bản. Phải nói rằng Zigzag Game đã xây dựng Evertale trên một nền tảng đồ họa rất tốt, hiệu ứng kỹ năng rất bắt mắt và được trau chuốt kỹ lưỡng. Ngoài ra, thiết kế HUD của game cũng rất độc đáo, gợi nhớ về những tựa game thẻ bài như Yu-Gi-Oh. Đã nói là mấy ông Nhật Bản làm game thì chỉ có đỉnh trở lên thôi. Chưa nói đến nội dung câu chuyện hay gameplay, chỉ nhìn đồ họa cũng rất đáng 10 điểm, không có nhưng rồi. Hơn nữa, cái sự chính xác mượt mà có từng bối cảnh của game cũng chính là những điểm cộng cuốn hút game thủ. Càng chơi càng mê, anh em tải game thôi. Tiếp tục là cái tên Rules of Battle, một tựa game chiến đấu theo kiểu quận bên 3D, chủ đề punk giả tưởng. Anh em sẽ nhập vai vào những người bảo vệ được thần thời gian lựa chọn, lãnh đạo một nhóm anh hùng chống lại thế lực hắc ám, khám phá sức mạnh cổ đại và bảo vệ nền văn minh của vùng đất Alansia. Alansia là một thế giới được hình thành bởi khói và bụi sau khi cây sáng tạo bị hủy diệt. Nó được chia thành 3 lớp. Thành phố trên bầu trời là nơi các thiên thần sinh sống, mặt đất nơi nhiều chủng tộc thông minh như con người sinh sống và phần chưa biết dưới lòng đất. Nhìn chung thì thể loại punk khá kén người chơi, nhưng nếu đã chơi thì chắc chắn sẽ không dứt ra được. Đồ họa của Rules of Battle phải nói là không kém gì mấy tựa game PC khi được đầu tư cực kỳ xịn sò. Từ tạo hình nhân vật, từ khung cảnh hay những kỹ năng hiệu ứng chiến đấu vô cùng ngoạn nhãn. Hiện game không có trên CH Play hay App Store Việt, nếu anh em tải game có thể fake IP tải bán app ở trên Bilibili nha. Và tựa game thứ 6, mời anh em cùng trở lại tuổi thơ của các chiến binh robot trái cây trong tựa game nhập vai chặt chém đã tay mang tên Fruity Robo.
Đây là tựa game nhập vai hành động được lấy cảm hứng từ bộ phim hoạt hình nổi tiếng Fruity Robo, Robot trái cây. Game sử dụng nền đồ họa 3D ấn tượng với tạo hình robot độc đáo cùng hiệu ứng chiến đấu mãn nhãn, kết hợp với âm thanh kịch tính khiến cho mỗi trận chiến đều mang đến sự phấn khích cao độ. Tham gia vào game Fruity Robo, anh em sẽ được tập hợp các chiến binh robot trái cây để vượt ải, chinh phục các thử thách mà game đặt ra. Lối chơi của Fruity Robo Mobile sẽ xoay quanh yếu tố chặt chém. Theo đó, anh em game thủ sẽ tiêu diệt hết mọi kẻ thù bằng cách giã đòn đánh và kỹ năng để tiến sang màn chơi tiếp theo. Là một tựa game gợi lên tuổi thơ của biết bao nhiêu người, nên nếu đang tìm một tựa game giải trí thì anh em có thể tải ngay Fruity Robo nha. Thứ 7 là một tựa game mobile bắn súng hành động kết hợp với các yếu tố bay và chiến đấu, Trolls Broken Heaven. Đến với Trolls Broken Heaven, anh em sẽ bước vào một thế giới Mistletoe, một vương quốc giả tưởng rộng lớn và là nơi anh em đảm nhận vai trò của một đặc vụ trong tổ chức Rival. Lối chơi của Trolls Broken Heaven xoay quanh việc điều khiển các nhân vật được gọi là Slaughter trong trận chiến. Anh em là người chỉ huy và có khả năng luân phiên điều khiển nhiều Slaughter khác nhau. Game sở hữu một nền đồ họa đẹp mắt với các nhân vật được xây dựng theo phong cách anime. Các trận chiến đấu trên bầu trời kết hợp với cơ chế bay lượn tự do ở góc nhìn thứ ba không chỉ giúp cho tạo nên chiều sâu cho thế giới của game mà còn mở ra một môi trường đa dạng và thú vị. Hiện tại, game đã có thể tải được xuống tại Trung Quốc thông qua trang web chính thức Bilibili. Mặc dù rất có thể trò chơi sẽ được ra mắt toàn cầu trong tương lai gần, nhưng hiện tại vẫn chưa có bất kỳ thông tin nào từ nhà phát triển đề cập đến vấn đề này. Anh em chơi trước thì qua Bilibili để tải game nha. Bản truyền thể mobile rất được mong chờ của series anime webtoon Tower of God mang tên Tower of God New World. Vào game, anh em sẽ nhập vai và nhân vật bị mất trí nhớ và tỉnh dậy trong một tòa tháp. Anh em sẽ phải tìm cách thoát khỏi đây. Trên đường đi, những bí mật của nhân vật và tòa tháp dần dần được tiết lộ. Anh em sẽ gặp rất nhiều người kỳ quặc, mỗi người đều có động cơ và lý do riêng để trở thành tháp của Chúa. Game sở hữu nền đồ họa 3D anime trực quan với mong muốn tái hiện hoàn hảo thế giới cũng như bối cảnh của nguyên tác. Anh em sẽ được gặp lại những nhân vật quen thuộc như Kun Aguero, Agnes, Bam, Rachel, Unreal, Phantaminum được tái hiện hoàn hảo với cả tạo hình và năng lực tính cách sát với nguyên tác nhất. Lối chơi của game tương tự như AFK Arena. Anh em sẽ thành lập một đội riêng của mình gồm 5 thành viên. Họ sẽ tự động chiến đấu theo cách riêng qua các giai đoạn khác nhau. Là fan của anime mà là fan cứng của Tower of God thì không thể bỏ qua tựa game này được. Nếu anh em là người chơi thể loại anime và không bận tâm đến lối chơi lặp đi lặp lại của game gacha thì Black Clover M là một lựa chọn tuyệt vời đấy. Đây là một tựa game nhập vai xây dựng theo bộ truyện anime cùng tên. Vào game, anh em sẽ khám phá nội dung câu chuyện chính, các nhiệm vụ phụ. Bên cạnh đó, anh em có thể quay gacha khoảng tầm 50 lần mà không tốn bất kỳ chi phí gì. Hệ thống phát triển nhân vật của game khá là phức tạp, anh em sẽ không thể ngay lập tức nắm bắt hết mà có thể bỏ chút thời gian để nghiền ngẫm. Về cơ chế chiến đấu, Black Clover M mô phỏng hệ thống chiến đấu của những tựa game RPG cổ điển như Final Fantasy và Dragon Quest. Hiện Black Clover M đang chạy thử nghiệm ở Canada. Anh em muốn chơi game thì cần fake IP sang Canada để tải game. Và trong đợt thử nghiệm này, tất cả anh em game thủ sẽ được chơi chung một server. Một cái tên cuối cùng ngày hôm nay, một tựa game đến từ Your Star Game, nhà phát hành từng được biết đến với những siêu phẩm như Azure Land hay Arknight, vừa cho ra mắt tựa game mới đầy hứa hẹn mang tên Ether Gazer. Trong game, anh em sẽ vào vai một người chỉ huy của quân đội đặc nhiệm tối mật Division 9 thuộc Ether Gazer, đồng hành cùng các chiến binh xinh đẹp. Game sở hữu đồ họa 3D sắc nét, màu sắc vô cùng bắt mắt. Hơn nữa, các nhân vật được thiết kế vô cùng chi tiết. Các hiệu ứng chiêu thức, hoạt cảnh tung chiêu cũng được đầu tư rất có chiều sâu. Về gameplay, Ether Gazer có một cơ chế nhập vai hành động chặt chém gợi nhiều liên tưởng đến Honkai Impact 3. Người chơi sẽ được thỏa sức di chuyển, lướt, đánh, dùng skill tạo thành chuỗi combo ảo tung chảo, khiến bạn càng đánh càng thấy thích. Theo cảm nhận của sub game tôi thì tựa game này khá hay nhưng dung lượng cao không kém gì Genshin Impact, và hơn nữa những đoạn đối thoại ở trong game quá dài luôn. Hiện game không hỗ trợ tiếng Việt và anh em muốn tải game cũng phải fake IP hoặc qua tap. Nếu yêu thích thể loại game chặt chém và đồ họa siêu mịn này thì anh em cân nhắc trước khi tải game nha. Ok, vừa rồi là top 10 tựa game gacha có đồ họa gameplay hấp dẫn nhất sub game để lựa chọn. Anh em thích thì tải game về để thử nha, đảm bảo sẽ không phí thời gian của anh em đâu. Game hay, anh em ủng hộ sub game một like, một subscribe nha. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye. I don't lie at night, I be in my feelings, I'ma be fine anytime.